nghi con dâu bao nuôi trai trẻ, đến khi phát hiện ra sự thật khiến tôi và con trai chết lặng. Mời quý vị theo dõi câu chuyện này. Tôi từng nghĩ con dâu mình là người phụ nữ ích kỷ nhất mà tôi từng gặp. Tôi từng nghĩ nó đang giấu chồng, giấu gia đình, giấu một người đàn ông khác. Và tôi đã mang suy nghĩ đó suốt 14 tháng. Cho đến sáng hôm tôi kéo chiếc vali cũ xuống sảnh chung cư để về quê. Con dâu tôi không khóc, không giữ lại, chỉ dúi vào tay tôi chiếc hộp cơm inox đã theo tôi hơn 20 năm. Nó nói: "Mẹ về đến nhà rồi mới mở nhé." Tôi đã mở chiếc hộp ấy trên chuyến xe về quê, và thứ nằm bên trong khiến tôi bật khóc giữa hàng chục người xa lạ. Bởi lúc đó tôi mới biết, người đáng xấu hổ nhất trong câu chuyện này không phải con dâu tôi, mà là tôi. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Tôi tên là Hạnh. Năm ấy tôi 58 tuổi, nghỉ hưu được hơn 1 năm. Chồng tôi vẫn sống ở quê, vẫn chăm vườn bưởi sau nhà, vẫn giữ thói quen 5 giờ sáng đạp xe ra chợ uống trà. Tôi từng nghĩ tuổi già của mình sẽ trôi qua rất bình lặng. Sáng tưới cây, chiều đón cháu ngoại, tối xem thời sự. Nhưng rồi một cuộc điện thoại vào lúc 11 giờ đêm đã thay đổi tất cả. Hôm đó là cuối tháng 7, ngoài trời mưa lớn. Tiếng mưa đập lên mái tôn phía sau nhà nghe lụp bộp. Tôi đang chuẩn bị đi ngủ thì điện thoại rung. Là Khánh, con trai tôi. Nó rất ít khi gọi giờ này. Tôi vừa bắt máy đã nghe tiếng trẻ con khóc vọng bên kia. Tiếng khóc yếu ớt của trẻ sơ sinh, lẫn trong tiếng người đi lại, tiếng cửa mở, tiếng máy hút sữa, tiếng bệnh viện. "Mẹ!" Giọng Khánh khản đặc. "Mẹ lên Hà Nội giúp tụi con một thời gian được không?" Tôi ngồi xuống mép giường. Biết chắc có chuyện. "Trang sao rồi?" "Con bé mới sinh, nhưng công ty giục đi làm lại. Tụi con không thuê nổi người giữ trẻ." Nó im lặng vài giây, rồi nói tiếp: "Mẹ giúp con lần này thôi." Tôi nhìn sang ông Phúc. Ông đang ngủ, mái tóc bạc gần hết. Tôi biết ông sẽ buồn nếu tôi đi, nhưng tôi cũng biết con trai mình đang thật sự cần giúp đỡ. 3 ngày sau, tôi lên Hà Nội, mang theo rất ít đồ. Mấy bộ quần áo, một cái chăn mỏng, một túi thuốc huyết áp và chiếc hộp cơm inox cũ. Chiếc hộp đã theo tôi hơn 20 năm. Ngày còn đi dạy, tôi mang cơm bằng nó. Ngày nhà nghèo, tôi cất tiền bằng nó. Ngày Khánh đi đại học, tôi cũng giấu học phí trong nó. Ông Phúc từng bảo, cái hộp này chắc sống thọ hơn cả chúng ta. Tôi cười, nhưng vẫn mang theo, vì nó giống một phần ký ức, một phần cuộc đời. Lần đầu bước vào căn hộ của Khánh, tôi đã thấy khó thở. Không phải vì mệt, mà vì chật. 60 mét vuông, 3 người lớn, một em bé. Tiền vay ngân hàng, tiền điện, tiền gửi xe, tiền học sau này. Mọi thứ như hiện lên trước mắt. Chàng Đào ngồi trên ghế sofa, thằng bé Bin ngủ trên tay. Con bé vẩy đến mức tôi giật mình. Da xanh, mắt thâm, mùi nhợt. Nhưng điều đầu tiên nó nói không phải chào hỏi, mà là: "Mẹ đi đường có mệt không ạ?" Tôi đáp: "Không sao." Nó cười, rất nhẹ, rất lịch sự, nhưng cũng rất xa. Tôi không biết vì sao. Ngay lần đầu gặp, tôi đã có cảm giác mình không bước vào một gia đình, mà bước vào cuộc sống của một người khác. Một người chưa thật sự mở cửa cho mình. Những tuần đầu tiên trôi qua rất nhanh. Tôi chăm Bin, Trang đi làm, Khánh đi công trình. Căn hộ lúc nào cũng trong trạng thái thiếu thời gian. 6 giờ sáng, Trang đã chạy xuống tầng hầm lấy xe.
7 giờ tối mới về tới nhà. Có hôm 9 giờ, có hôm 10 giờ. Có hôm vừa về tới nơi, điện thoại lại đổ chuông, lại mở laptop, lại làm tiếp. Tôi từng nói, còn làm vậy chịu sao nổi? Chàng chỉ cười, mệt cũng phải chịu mẹ à, nghỉ là mất việc. Câu nói ấy khiến tôi suy nghĩ rất lâu. Nhưng rồi một chuyện nhỏ xảy ra, làm mọi thứ bắt đầu thay đổi. Hôm đó là thứ Sáu, tôi đang gấp quần áo cho Bin thì nghe tiếng điện thoại của Trang reo trên bàn ăn. Con bé đang tắm. Màn hình sáng lên, một cái tên xuất hiện: Lê Văn Tuấn. Tôi không có ý xem, nhưng điện thoại gọi liên tục. 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần. Như thể người bên kia đang gặp chuyện rất gấp. Trang từ phòng tắm chạy ra, chưa kịp lau khô tóc, đã cầm điện thoại, mặt tái hẳn, rồi đi thẳng ra ban công, đóng cửa. 20 phút sau mới quay vào. Suốt bữa tối, con bé gần như không nói gì. Tôi để ý, từ hôm đó, nó bắt đầu nhìn đồng hồ rất nhiều. Rất nhiều. Giống như đang đếm ngược tới một điều gì đó. 1 tuần sau, chuông cửa vang lên. Người đứng ngoài là một thanh niên trẻ, khoảng 27 tuổi. Gầy, rất gầy. Áo sơ mi rộng thùng thình, mắt trũng sâu, môi nhợt nhạt. Trang vừa nhìn thấy đã vội kéo cậu ta vào phòng, đóng cửa. Hai người ở trong đó gần nửa tiếng. Khi đi ra, tôi nghe được một câu duy nhất, rất nhỏ: Em xin lỗi chị. Tôi nhìn sang Khánh. Nó vẫn đang bế con, không có vẻ gì biết chuyện. Đêm đó, tôi nằm mãi không ngủ. Tiếng xe chạy dưới đường, tiếng máy lạnh, tiếng trẻ con ọ ẹ trong nôi. Tất cả đều rất bình thường. Nhưng trong đầu tôi lại chỉ hiện lên một câu hỏi: người thanh niên đó là ai? Tại sao Khánh không biết? Tại sao Trang giấu? Tại sao mỗi lần nhắc tới người đó, con bé đều thay đổi sắc mặt? Tôi đã tự nhắc mình, đừng nghĩ lung tung, đừng phán xét, đừng can thiệp. Nhưng càng ngày, những chuyện kỳ lạ càng xuất hiện. Những khoản chuyển khoản, những cuộc gọi lúc nửa đêm, những lần Trang lặng lẽ ra khỏi nhà, những hóa đơn bị vò nát trong thùng rác. Và những đêm tôi thấy con bé ngồi một mình ngoài ban công, nhìn xuống thành phố, khóc không thành tiếng. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Lúc đó tôi chưa biết câu hỏi ấy sẽ theo tôi suốt câu chuyện này. Và chỉ 3 tuần sau, một cuộc điện thoại lúc 5 giờ sáng sẽ khiến tất cả những gì tôi tin tưởng về con dâu mình bắt đầu sụp đổ. Có những chuyện lúc mới xảy ra ta chỉ thấy lạ, nhưng càng về sau ta càng không thể ngừng nghĩ về nó. Người thanh niên tên Lê Văn Tuấn là một chuyện như thế. Và cuộc điện thoại lúc 5 giờ sáng là chuyện còn đáng sợ hơn. Hôm đó, tôi đang pha sữa cho Bin. Trời Hà Nội còn chưa sáng hẳn. Những tòa nhà đối diện vẫn còn bật đèn. Bếp chỉ có tiếng nước sôi lách tách, tiếng thìa chạm vào thành bình sữa, và tiếng điện thoại rung lên trong phòng khách. Tôi tưởng là đồng hồ báo thức, nhưng không phải. Đó là điện thoại của Trang. Con bé ngủ quên trên ghế sofa tối hôm trước. Laptop vẫn mở. Một bảng tính dài kín màn hình, toàn những con số. Khoản vay, khoản trả góp, khoản chi tiêu, tiền sữa, tiền nhà, tiền điện, tiền gửi xe, tiền học tương lai của Bin. Tôi chưa kịp nhìn kỹ, điện thoại lại rung. Tên người gọi hiện lên: Lê Văn Tuấn.
Tim tôi khẽ giật. Ngay lúc ấy, Trang từ phòng ngủ lao ra, nhanh đến mức làm đổ cả chiếc cốc nước trên bàn. Mặt con bé trắng bệch, tay run lên. Nó cầm điện thoại, không chào, không hỏi, chỉ nói một câu: "Chị đang tới." Rồi tắt máy. Tôi chưa từng thấy nó như vậy. Một người luôn bình tĩnh, luôn ít nói, luôn cố tỏ ra ổn, lại đang hoảng sợ, thật sự hoảng sợ. Con bé chạy vào phòng thay quần áo. Khánh tỉnh giấc, ngơ ngác nhìn theo. "Chuyện gì vậy em?" "Khách hàng." Chàng đáp rất nhanh, quá nhanh. Nhanh tới mức giống một câu đã chuẩn bị sẵn. 10 phút sau, nó rời khỏi nhà. Khi cửa thang máy đóng lại, tôi nhìn đồng hồ. 5 giờ 17 phút sáng. Một khách hàng nào lại gọi vào giờ đó? Câu hỏi ấy ở lại trong đầu tôi cả ngày. Nhưng chưa phải điều khiến tôi bận tâm nhất. Bởi vài ngày sau, tôi bắt đầu nhận ra một chuyện khác. Trang đang thiếu tiền, thiếu rất nhiều. Người ngoài nhìn vào sẽ không nhận ra, vì con bé vẫn đi làm, vẫn ăn mặc gọn gàng, vẫn đóng tiền sinh hoạt đúng hạn. Nhưng phụ nữ sống chung nhà sẽ nhìn thấy những chi tiết rất nhỏ. Tuýp kem dưỡng dùng tới tận giọt cuối, đôi giày bong keo vẫn mang, chiếc điện thoại nứt kính nhưng không thay, bữa trưa chỉ có bánh mì. Có hôm tôi mở tủ lạnh, thấy hộp cơm của Trang chỉ có cơm trắng và một quả trứng luộc. Tôi đứng nhìn rất lâu, không hiểu nổi. Hai đứa đi làm lương không thấp, vậy tiền đi đâu? Một buổi tối, tôi đang cho Bin ăn thì nghe Khánh thở dài. Nó vừa xem ứng dụng ngân hàng. Tháng này lại âm rồi. Tôi ngẩng lên. Âm là sao? Khánh cười, nụ cười rất gượng. Không sao đâu mẹ. Nhưng tôi biết, có sao. Con trai tôi từ nhỏ đã như vậy. Càng khó khăn, nó càng giấu. Tối hôm ấy, sau khi mọi người ngủ, tôi lấy chiếc hộp cơm inox ra, mở nắp. Bên trong vẫn là khoản tiền tôi mang từ quê lên. Khoản tiền dưỡng già. Khoản tiền tôi và ông Phúc tích cóp nhiều năm. Tôi ngồi đếm lại, rồi nghĩ, nếu Khánh thật sự khó khăn, có lẽ tôi nên giúp. Nhưng đúng lúc ấy, tôi nhìn thấy ánh đèn ngoài ban công. Trang vẫn chưa ngủ, con bé đang ngồi một mình. Gió đêm thổi tung vài sợi tóc trước trán. Điện thoại đặt trên bàn, màn hình sáng lên. Tôi chỉ vô tình nhìn thấy một dòng: số dư khả dụng 1.284.000 đồng. Tôi chết lặng. Một người đang nuôi con nhỏ, một người có khoản vay mua nhà, một người sống ở Hà Nội, chỉ còn hơn 1 triệu đồng. Con bé ngồi yên rất lâu, rồi lấy khăn giấy lau mắt. Đó là lần đầu tiên tôi thấy Trang khóc. Không phải khóc thành tiếng, không phải khóc vì ai dỗ dành, mà là kiểu khóc của người không dám để người khác biết mình đang đau. Tôi đứng phía sau cánh cửa, bỗng thấy lòng mình trùng xuống. Có phải tôi đã nhìn sai về nó không? Nhưng ngay khi ý nghĩ ấy xuất hiện, một chuyện khác lại xảy ra. 3 ngày sau, tôi đưa Bin xuống sân chung cư chơi. Lúc đang ngồi cùng mấy bà nội trợ, một người phụ nữ khoảng 40 tuổi tiến lại. Tôi biết chị ấy là hàng xóm tầng 16, làm cùng tòa nhà với Trang. Chị ấy hỏi rất tự nhiên: "Bác là mẹ anh Khánh đúng không?" Tôi cười: "Dạ." "Con dâu bác giỏi thật." Tôi hơi bất ngờ: "Giỏi gì hả cô?" Người phụ nữ ấy nhìn quanh rồi nói nhỏ: "Nghe nói mấy tháng nay Trang làm thêm ngoài giờ, làm tới 11 giờ đêm, thứ Bảy Chủ nhật cũng không nghỉ."
Tôi sững người. Tôi nhớ rất rõ. Nhiều cuối tuần, Trang vẫn nói đi gặp khách hàng, nhưng tôi không nghĩ nó làm thêm tới mức ấy. Người phụ nữ tiếp tục. Con bé liều thật. Tháng trước, còn ngất ở văn phòng. Tôi giật mình. Ngất? Vâng, nghe bảo làm việc liên tục. Bác về bảo cháu giữ sức khỏe. Tôi ngồi lặng. Cho tới lúc đưa Bin về, trong đầu chỉ còn một câu hỏi. Nếu Trang đang liều mạng kiếm tiền, thì tiền ấy đang đi đâu? Tối hôm đó, tôi quyết định hỏi thẳng. Lần đầu tiên, sau nhiều tháng sống chung, tôi chủ động gõ cửa phòng con dâu. Trang đang làm việc, mắt thâm quầng. Trên bàn là hóa đơn, giấy tờ, sổ sách, máy tính, cốc cà phê đã nguội. Tôi kéo ghế ngồi xuống. Con bé hơi bất ngờ. Mẹ có chuyện gì ạ? Tôi nhìn nó, rồi hỏi rất chậm. Con đang gặp khó khăn gì phải không? Trang khựng lại. Chỉ một giây, nhưng tôi nhìn thấy, nó lập tức mỉm cười. Dạ không. Tôi biết, nó nói dối, nhưng không vạch trần. Tôi chỉ hỏi tiếp. Con có thể nói với mẹ, một người không thể gánh cả thế giới một mình được. Lần đầu tiên, ánh mắt Trang thay đổi. Nó nhìn tôi rất lâu, lâu tới mức tôi nghĩ nó sắp kể. Nhưng cuối cùng, con bé chỉ cúi đầu và nói một câu. Một câu mà rất lâu sau này tôi mới hiểu hết. Con sợ nếu mọi người biết, mọi người sẽ thất vọng về con. Tôi chưa kịp hỏi tiếp. Điện thoại của Trang đổ chuông. Màn hình sáng lên. Lại là cái tên ấy, Lê Văn Tuấn. Lần này tôi nhìn thấy rõ. Mặt Trang mất hết màu sắc. Con bé đứng bật dậy, làm đổ cả ghế. Tay run tới mức không bấm nổi màn hình. Rồi tôi nghe được câu nói đầu tiên từ đầu dây bên kia. Một giọng nam rất yếu, rất đứt quãng. Chị, em xin lỗi, tối nay chắc em không qua được nữa. Và ngay sau đó, tôi nghe thấy âm thanh khiến sống lưng mình lạnh buốt. Tiếng còi xe cấp cứu. Có những âm thanh, một khi đã nghe thấy, sẽ rất khó quên. Tiếng khóc trẻ con, tiếng chuông điện thoại lúc nửa đêm, tiếng cửa phòng cấp cứu đóng lại, và tiếng còi xe cứu thương. Tối hôm đó, tôi nghe thấy tất cả. Ngày sau cuộc gọi của Lê Văn Tuấn, Trang gần như chạy khỏi căn hộ, không mang theo áo khoác, không ăn tối, không giải thích, chỉ để lại một câu: con ra ngoài một lát. Nhưng ánh mắt ấy không giống một người đi gặp khách hàng, không giống một người đi xử lý công việc. Đó là ánh mắt của người vừa nghe tin dữ. Cánh cửa đóng lại, căn hộ trở nên yên lặng. Khánh đang tắm, Bin đã ngủ. Chỉ còn tôi ngồi trước bàn ăn, nhìn bát canh đã nguội và nghĩ tới câu nói của Trang. Con sợ nếu mọi người biết, mọi người sẽ thất vọng về con. Tại sao? Con bé đang giấu điều gì? Và điều đó có liên quan đến người thanh niên kia không? Khoảng hơn 11 giờ đêm, Khánh bắt đầu sốt ruột. Nó gọi cho vợ, không ai bắt máy. Gọi lần thứ 2, vẫn không. Lần thứ 3, vẫn vậy. Tôi thấy con trai mình đi đi lại lại trong phòng khách. Mở điện thoại, khóa điện thoại, lại mở, lại khóa. Giống hệt những lần còn nhỏ chờ điểm thi đại học. Bề ngoài bình tĩnh, bên trong rối tung. Gần nửa đêm, Trang mới về. Tôi nghe tiếng cửa mở, rất nhẹ, như thể không muốn đánh thức ai. Con bé bước vào, mặt trắng bệch, mắt sưng đỏ, áo sơ mi nhăn nhúm. Trên tay còn dính một vệt màu nâu sẫm. Tôi không chắc, nhưng nó rất giống máu đã khô. Tim tôi khẽ thắt lại. Khánh lập tức đứng dậy. Em đi đâu? Trang khựng lại. Chỉ một giây. Khách hàng. Lại câu trả lời ấy.
Khánh nhìn thẳng vào mắt vợ. Lần đầu tiên từ ngày tôi lên Hà Nội, tôi thấy sự nghi ngờ xuất hiện trong mắt con trai mình. Không lớn nhưng đủ để nhận ra. Khách hàng nào làm việc tới nửa đêm? Trang im lặng. Khánh hỏi tiếp. Anh gọi em gần 30 cuộc. Em không nghe. Em đang ở đâu? Tôi nhìn thấy bàn tay con bé siết chặt quai túi, khớp ngón tay trắng bệch, nhưng nó vẫn không trả lời. Không khí trong căn hộ nặng nề đến mức tôi nghe rõ tiếng tủ lạnh chạy. Cuối cùng, Trang chỉ nói, em mệt, rồi đi thẳng vào phòng ngủ. Cánh cửa khép lại, không mạnh, nhưng khiến lòng người nặng trĩu. Đêm đó, tôi không ngủ được. Khoảng 2 giờ sáng, tôi dậy uống nước. Khi đi ngang phòng khách, tôi nhìn thấy ánh đèn ngoài ban công. Là Trang, con bé đang ngồi một mình. Điện thoại đặt trên bàn, màn hình sáng. Tôi không nhìn thấy nội dung, chỉ nhìn thấy một thứ, ảnh đại diện. Là ảnh của Lê Văn Tuấn, một chàng trai trẻ đứng bên bờ biển, cười rất tươi, khác hoàn toàn người thanh niên xanh xao tôi gặp. Tôi đứng sau lớp rèm. Trong đầu xuất hiện một suy nghĩ khiến chính tôi cũng thấy đáng sợ. Có phải tôi đã hiểu lầm từ đâu? Nhưng nếu không phải điều tôi nghĩ, tại sao phải giấu? Nếu không có gì sai, tại sao phải nói dối? Nếu chỉ là người quen, tại sao lại khóc như vậy? Càng nghĩ, tôi càng rối. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Sáng hôm sau, một chuyện khác xảy ra. Và chính chuyện đó khiến tôi bắt đầu sợ những gì mình đang suy đoán. Hôm ấy là Chủ nhật. Khánh ở nhà, Trang vẫn ngủ. Có lẽ vì đêm qua quá mệt. Tôi đưa Bin xuống sân chơi. Khoảng gần 10 giờ. Khi đang đẩy cháu trên chiếc xe đồ chơi, tôi nhìn thấy người thanh niên ấy, Lê Văn Tuấn, đang ngồi trên ghế đá phía cuối sân. Tôi nhận ra ngay, dù mới gặp vài lần. Cậu ấy gầy hơn lần trước rất nhiều. Khuôn mặt xanh xao, môi nhợt nhạt, cả người như chỉ còn da bọc xương. Điều lạ là cậu ấy không đi lên căn hộ, chỉ ngồi đó nhìn về phía tòa nhà rất lâu, giống như đang chờ ai hoặc không đủ can đảm để gặp ai. Tôi đứng quan sát. Một lúc sau, cậu ấy lấy điện thoại, nhắn tin rồi lại cất đi. Không gọi, không lên nhà, chỉ ngồi đó. Khoảng 20 phút sau, Trang xuất hiện. Con bé chạy xuống từ sảnh, vừa nhìn thấy Tuấn đã thở phào, giống như người vừa tìm lại được thứ mình suýt đánh mất. Hai người ngồi nói chuyện. Tôi ở quá xa, không nghe được, nhưng tôi nhìn thấy. Có lúc Trang khóc, có lúc Tuấn cúi đầu, có lúc cả hai cùng im lặng rất lâu. Rồi bất ngờ, Tuấn đưa cho Trang một phong bì. Trang lắc đầu không nhận. Cậu ấy cố đưa, con bé vẫn lắc đầu. Cuối cùng, Tuấn nhét mạnh phong bì vào túi của Trang, rồi quay đi. Đi rất nhanh, như muốn trốn chạy điều gì đó. Tôi chết lặng. Trong đầu tôi vừa xuất hiện thêm một câu hỏi mới. Nếu Trang đang chu cấp cho người thanh niên này, tại sao chính cậu ấy lại đưa tiền cho Trang? Ai đang giúp ai? Ai mới là người mang ơn? Và điều gì đang thực sự xảy ra? Tối hôm đó, tôi nghĩ rất lâu, cuối cùng quyết định làm một việc mà trước đây tôi chưa từng làm. Tôi gọi điện về quê cho ông Phúc. Nghe hết câu chuyện, ông chỉ im lặng rất lâu, rồi hỏi tôi, bà có chắc mình đang nhìn đúng không? Tôi hơi khó chịu. Là sao? Ông cười nhẹ, cái kiểu cười của người sống với tôi hơn 30 năm. Ngày xưa, bà cũng từng ghét tôi suốt 2 tháng, tưởng tôi có người khác. Tôi đỏ mặt, tôi nhớ chuyện đó. Năm ấy, ông thường xuyên đi huyện, về muộn, giấu điện thoại.
Tôi nghi ngờ đủ thứ. Cuối cùng mới biết ông đang âm thầm vay tiền chữa bệnh cho bố tôi, người mà tôi nghĩ ông không ưa. Ông Phúc thở dài. Đừng vội kết luận. Có những chuyện nhìn thấy chưa chắc là thật. Tôi cúp máy, nhưng lời ông ấy vẫn ở lại trong đầu. Đêm đó, tôi mở chiếc hộp cơm inox. Lần đầu tiên kể từ ngày lên Hà Nội, tôi không đếm tiền. Tôi chỉ ngồi nhìn nó rất lâu. Bởi tôi chợt nhận ra, suốt mấy tháng qua, tôi luôn cố tìm bằng chứng để chứng minh mình đúng, mà chưa từng thử tìm lý do để hiểu con dâu. Nhưng rồi, đúng lúc tôi bắt đầu dao động, một chuyện khác lại xảy ra. Một chuyện khiến tất cả những nghi ngờ trong tôi quay trở lại. Sáng hôm sau, khi dọn dẹp phòng khách, tôi vô tình nhặt được một tờ giấy bị vò nát dưới gầm bàn. Có lẽ rơi từ túi xách của Trang. Tôi định bỏ vào thùng rác, nhưng rồi nhìn thấy một dòng chữ, và tim tôi lập tức đập mạnh. Trên đầu tờ giấy ghi chi phí điều trị. Bên dưới là một con số khiến tôi chết lặng. 186 triệu đồng. Và ngay bên dưới nữa là cái tên Lê Văn Tuấn. Có những khoảnh khắc chỉ kéo dài vài giây, nhưng đủ để thay đổi cách ta nhìn một con người. Tờ giấy ấy là một khoảnh khắc như vậy. Tôi đứng giữa phòng khách, tay cầm tờ giấy nhàu nát, mắt dừng lại ở con số 186 triệu đồng. Phía dưới là tên Lê Văn Tuấn. Tôi đọc đi đọc lại, vẫn không hiểu nổi. 186 triệu. Đó không còn là khoản tiền giúp đỡ thông thường nữa. Đó là một gánh nặng, một bí mật, hoặc một món nợ rất lớn. Tôi gấp tờ giấy lại, tim đập mạnh, bởi lần đầu tiên tôi cảm thấy mình đang đứng rất gần một sự thật. Nhưng càng gần, tôi càng sợ. Tối hôm đó, tôi quan sát Trang nhiều hơn. Con bé vẫn như mọi ngày, đi làm, về nhà, nấu ăn, chơi với Bin, dọn dẹp. Không có gì bất thường. Nhưng chính điều đó mới bất thường. Làm sao một người có thể sống bình thường khi đang gánh khoản tiền gần 200 triệu? Làm sao một người có thể cười với con mình trong khi bên trong có thể đang sụp đổ? Tôi bắt đầu để ý những thứ trước đây mình bỏ qua. Và rồi, tôi phát hiện thêm một chuyện. Trang đang bán đồ. Không phải bán nhiều, không phải giao rầm rộ, mà âm thầm, từng món một. Đầu tiên là chiếc đồng hồ. Tôi nhớ rất rõ, đó là quà cưới Khánh tặng. Ngày nhận được, con bé vui tới mức chụp ảnh gửi về cho tôi. Vậy mà một ngày, nó biến mất. Sau đó là chiếc vòng tay vàng, rồi chiếc máy tính bảng, rồi chiếc xe máy tay ga mà con bé đi làm hàng ngày. Một buổi sáng, tôi thấy Trang đi xe buýt. Tôi hỏi, con bé chỉ cười. Con đổi không khí chút thôi mẹ. Tôi biết, nó đang nói dối. Nhưng lần này, tôi không còn muốn nghe lời giải thích nữa. Bởi trong đầu tôi, một câu chuyện khác đang dần hình thành. Một câu chuyện rất đáng sợ. Có phải con dâu tôi đang bị người kia lợi dụng? Hay nó đang tự nguyện hy sinh vì một điều gì đó? Tôi không biết. Và chính sự không biết ấy khiến tôi khó chịu. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Những ngày tiếp theo, không khí trong căn hộ bắt đầu thay đổi. Khánh cũng nhận ra điều gì đó. Một tối, sau khi Bin ngủ, tôi nghe tiếng hai vợ chồng nói chuyện trong bếp. Không lớn, nhưng đủ nghe. Em còn bao nhiêu tiền tiết kiệm? Đó là giọng Khánh. Trang im lặng. Anh hỏi thật, anh cần biết. Lại một khoảng lặng, rất lâu. Cuối cùng, con bé nói,
không còn nhiều. Khánh ngẩng lên. Tôi nhìn thấy qua khe cửa. Gương mặt nó căng lại. Không còn nhiều là bao nhiêu? Trang không trả lời. Tôi thấy con trai mình thở dài. Một tiếng thở dài rất nặng. Em đang giấu anh chuyện gì? Câu hỏi ấy làm căn bếp im phăng phắc. Tôi đứng ngoài hành lang, tim đập mạnh. Bởi đó cũng chính là điều tôi muốn hỏi. Trang cúi đầu, nhìn đôi tay mình, rồi nói rất khẽ. Em xin lỗi. Chỉ vậy thôi. Không giải thích, không phủ nhận, không biện minh. Chỉ xin lỗi. Không hiểu sao, chính điều đó lại làm tôi thất vọng hơn. Tôi muốn nghe một lý do, một lời giải thích, một sự thật, bất cứ điều gì. Nhưng không có. Những ngày sau đó, Khánh ít nói hẳn, Trang cũng ít cười hơn. Hai người vẫn sống cùng nhà, vẫn ăn cơm chung, vẫn chăm con. Nhưng giữa họ xuất hiện một khoảng cách vô hình. Một khoảng cách mà ngay cả Bin cũng cảm nhận được. Có lần, thằng bé đang chơi, bất ngờ chạy tới kéo tay mẹ, rồi kéo tay bố, đặt hai bàn tay của họ chồng lên nhau. Sau đó cười. Tiếng cười trẻ con trong veo, nhưng khiến lòng tôi nhói lên. Bởi người lớn đôi khi phức tạp hơn trẻ con rất nhiều. Chúng ta biết giấu, biết chịu đựng, biết im lặng, nhưng lại quên nói điều cần nói. Một chiều thứ Năm, trời Hà Nội mưa phùn. Tôi đang gấp quần áo thì chuông cửa vang lên. Người đứng ngoài là Lê Văn Tuấn. Nhưng lần này tôi suýt không nhận ra. Cậu ấy gầy hơn trước rất nhiều. Khuôn mặt hốc hác, môi trắng bệch, hai mắt thâm quầng, như thể đã nhiều đêm không ngủ. Chị Trang có nhà không ạ? Tôi nhìn cậu ấy rất lâu, rồi đáp. Chưa. Cậu thanh niên cúi đầu. Vâng. Nói xong, quay lưng định đi. Nhưng chỉ đi được vài bước, cả người bỗng loạng choạng, rồi ngã khuỵu xuống hành lang. Tôi giật mình, vội chạy lại. Lúc đỡ cậu ấy, tôi cảm nhận rất rõ, người cậu lạnh ngắt, như không còn sức sống. Tôi gọi bảo vệ, gọi nước, gọi người hỗ trợ. Mất gần 10 phút, Tuấn mới mở mắt. Điều đầu tiên cậu ấy nói không phải tôi đau, cũng không phải gọi bác sĩ, mà là đừng nói với chị Trang. Tôi chết lặng. Tại sao? Cậu ấy cố cười, một nụ cười rất buồn. Chị ấy đủ mệt rồi. Tôi không biết phải diễn tả cảm giác lúc đó thế nào. Bởi câu nói ấy không giống một người đang lợi dụng ai, mà giống một người đang mang ơn, một người đang áy náy, một người đang đau. Khi Tuấn rời đi, tôi đứng rất lâu ngoài hành lang. Gió từ cửa sổ cuối dãy thổi vào, lạnh buốt. Trong đầu tôi bắt đầu xuất hiện một câu hỏi mới. Nếu người cần giúp đỡ là Tuấn, tại sao cậu ấy lại luôn cố tránh làm phiền Trang? Nếu Trang đang giúp cậu ấy, tại sao cậu ấy luôn cảm thấy có lỗi? Và quan trọng nhất, hai người đang che giấu điều gì với Khánh? Tối hôm đó, tôi không kể chuyện Tuấn ngất. Không hiểu vì sao, tôi giữ lại. Có lẽ vì lần đầu tiên, tôi cảm thấy câu chuyện này không đơn giản như mình nghĩ. Nhưng rồi, đúng lúc tôi bắt đầu dao động, một sự việc khác xảy ra. Một sự việc khiến tất cả nghi ngờ trong tôi bùng lên lần nữa. Khoảng gần 1 giờ sáng, tôi tỉnh giấc vì khát nước. Khi đi ngang phòng khách, tôi thấy đèn vẫn sáng. Trang đang ngồi một mình trước bàn ăn. Xung quanh là giấy tờ, hóa đơn, sổ sách, bảng tính. Con bé cầm máy tính cầm tay, bấm liên tục.
rồi bất ngờ gục đầu xuống bàn, khóc. Lần này không còn cố giấu nữa. Tôi đứng phía sau, không bước tới, không lên tiếng, chỉ nhìn. Rồi tôi thấy Trang lấy trong túi ra một phong bì. Bên trong là vài tờ giấy xét nghiệm. Con bé nhìn rất lâu. Sau đó lấy bút viết lên một tờ giấy trắng. Viết rất nhiều, viết tới hơn nửa trang. Rồi dừng lại, khóc. Sau đó vò nát, ném vào thùng rác. Khi Trang vào phòng ngủ, tôi đứng yên rất lâu. Lẽ ra tôi phải quay đi, nhưng không hiểu vì sao tôi lại bước tới, mở thùng rác, nhặt tờ giấy lên. Tờ giấy bị xé thành nhiều mảnh. Tôi ghép lại, chỉ đọc được vài dòng. Nếu một ngày em không còn đủ sức, xin hãy thay em chăm sóc Bin. Tôi cảm thấy cả người lạnh đi, tim đập mạnh. Không còn đủ sức chăm sóc Bin. Lá thư ấy dành cho ai? Và tại sao nó giống một lá thư chia tay đến vậy? Ngay lúc đó, một mảnh giấy nhỏ khác rơi ra khỏi phong bì. Tôi cúi xuống nhặt. Trên góc giấy có logo của một bệnh viện và dòng chữ in đậm: kết quả đánh giá người hiến. Có những sự thật khi chưa biết ta sợ, nhưng khi biết rồi ta lại ước giá như mình chưa từng nhìn thấy. Tờ giấy ghi dòng chữ kết quả đánh giá người hiến đã khiến tôi mất ngủ suốt đêm. Tôi nằm cạnh Bin, nghe tiếng cháu thở đều, nghe tiếng điều hòa chạy nhẹ nhẹ, nhưng đầu óc thì quay cuồng. Người hiến? Hiến cái gì? Cho ai? Và tại sao lại là Trang? Sáng hôm sau, tôi nhìn con dâu mình rất lâu. Con bé đang bóc trứng cho Bin. Mắt vẫn thâm, da vẫn xanh, môi vẫn nhợt nhạt. Bất giác tôi nhớ tới dòng chữ: nếu một ngày em không còn đủ sức. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Lần đầu tiên, tôi thấy sợ. Không phải sợ Trang phản bội, mà sợ mình đã hiểu sai một con người. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau. 3 ngày sau, cơ hội xuất hiện, và cũng là ngày mọi thứ thay đổi. Hôm ấy là thứ Tư. Trang xin nghỉ làm. Con bé mặc chiếc áo khoác màu kem đã cũ, đeo khẩu trang, mang theo một túi hồ sơ dày. Trước khi đi, nó cúi xuống hôn trán Bin, lâu hơn bình thường, rồi đứng nhìn con ngủ vài giây. Rất lâu, giống như muốn ghi nhớ điều gì đó. Lúc ấy, tôi chưa hiểu. Nhưng sau này nhớ lại, tôi mới thấy ánh mắt ấy chứa quá nhiều điều. Khi cửa vừa khép, tôi quyết định làm việc mà mình đã đấu tranh suốt nhiều ngày. Tôi đi theo Trang. Tôi không tự hào về điều đó, nhưng tôi đã làm, bởi tôi không thể sống tiếp trong mớ nghi ngờ này nữa. Chiếc taxi dừng lại trước một bệnh viện lớn. Trang bước xuống, đi rất nhanh, quen thuộc đến mức giống như đã tới nơi này hàng trăm lần. Tôi đứng phía xa, lặng lẽ đi theo. Mùi thuốc sát trùng, mùi cồn y tế, tiếng loa gọi bệnh nhân, tiếng xe đẩy lăn trên hành lang, tất cả khiến lòng tôi nặng trĩu. Trang đi thẳng tới khu điều trị huyết học. Tôi đứng sững. Huyết học. Trong đầu tôi xuất hiện vô số khả năng, nhưng chưa kịp nghĩ thêm, con bé đã bước vào một phòng bệnh. Tôi đứng ngoài hành lang, qua ổ kính nhỏ trên cánh cửa. Và rồi, tôi nhìn thấy người nằm trên giường là Lê Văn Tuấn. Tôi chết lặng. Cậu ấy khác hoàn toàn lần gặp ở chung cư. Đầu gần như không còn tóc, da xanh tái.
ống truyền cắm trên tay. Máy theo dõi nhịp tim kêu từng tiếng đều đều. Tít, tít, tít. Âm thanh ấy vang lên giữa căn phòng trắng toát, lạnh đến mức khiến người ta khó thở. Tôi đứng bất động, không biết bao lâu, cho đến khi nghe thấy giọng của Tuấn. Rất yếu, rất nhỏ. Chị, hay là thôi đi. Trang đang gọt táo, bàn tay khựng lại. Thôi gì? Đừng cố nữa. Tôi đã nói rồi, em không được nói như vậy. Tuấn cúi đầu, một lúc lâu mới lên tiếng. Em không đáng. Con dao trên tay Trang dừng lại. Tôi nhìn thấy một giọt nước mắt rơi xuống quả táo vừa gọt. Con bé quay mặt đi, giọng nghẹn lại. Em là gia đình chị. Gia đình. Hai chữ ấy làm tôi giật mình. Gia đình. Tôi tưởng mình nghe nhầm. Nhưng chưa kịp suy nghĩ, bác sĩ bước vào. Ông mở hồ sơ, nhìn cả hai, rồi nói: chúng ta không còn nhiều thời gian nữa. Không khí trong phòng lập tức nặng xuống. Tuấn cúi đầu, Trang siết chặt tay. Bác sĩ tiếp tục. Nếu tiếp tục trì hoãn, khả năng chờ đợi sẽ rất thấp. Tôi không hiểu hết, nhưng đủ hiểu một điều. Tình trạng của Tuấn nghiêm trọng hơn tôi tưởng. Rất nhiều. Sau khi bác sĩ rời đi, Trang ngồi lặng bên giường bệnh. Không nói, không khóc, chỉ ngồi đó, nhìn người thanh niên đang ngủ thiếp đi vì thuốc. Tôi không biết vì sao, nhưng hình ảnh ấy làm tôi nhớ tới chính mình. Ngày Khánh sốt cao năm lớp 8, tôi cũng từng ngồi như vậy, cả đêm, không dám chợp mắt, chỉ sợ còn mở mắt ra không thấy mẹ. Chính lúc ấy, một suy nghĩ đáng sợ xuất hiện. Không phải nhân tình, không phải người yêu, không phải điều tôi từng nghĩ. Vậy Tuấn là ai? Và tại sao Trang lại sẵn sàng hy sinh đến vậy? Tôi ngồi ở cuối hành lang gần 1 giờ, cho đến khi nhìn thấy Trang ra quầy thanh toán. Con bé lấy trong túi ra một xấp tiền mặt. Những tờ 500.000 được vuốt rất phẳng, giống như đã được cất giữ rất kỹ. Tôi nhìn mà nghẹn lại. Không hiểu sao, hình ảnh ấy làm tôi nhớ tới những ngày xưa. Ngày tôi đếm từng đồng tiền học phí cho Khánh. Ngày tôi cất tiền trong chiếc hộp cơm inox. Ngày tôi sợ mình không đủ khả năng lo cho con. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy một sự đồng cảm rất kỳ lạ với con dâu. Nhưng ngay lúc đó, một cuộc nói chuyện khác lại kéo tôi trở về thực tại. Từ phía quầy tư vấn, tôi nghe thấy bác sĩ gọi: chị Trang. Con bé bước tới. Người bác sĩ nhìn hồ sơ, rồi hỏi: chị đã quyết định chưa? Trang im lặng rất lâu, sau đó gật đầu: vâng, nhưng xin bác sĩ đừng nói với gia đình tôi. Tôi thấy máu trong người như đông lại. Người bác sĩ thở dài: càng để lâu càng khó. Tôi hiểu, nhưng hiện giờ họ chưa thể biết. Ít nhất là chưa. Tôi đứng cách đó không xa, tim đập dữ dội. Bởi tôi biết, điều họ đang nói chính là bí mật lớn nhất. Bí mật mà suốt nhiều tháng qua, Trang đã cố giấu. Khi con bé rời đi, tôi vẫn đứng chết lặng ở đó. Cho tới lúc bác sĩ quay sang nói chuyện với một đồng nghiệp. Và tôi vô tình nghe được một câu. Chỉ một câu thôi, nhưng đủ khiến chân tôi mềm nhũn. Người hiến phù hợp như chị Trang rất hiếm, nhưng thể trạng hiện tại của chị ấy quá yếu. Người hiến là Trang. Tôi không nghe nhầm. Người hiến chính là con dâu tôi. Tôi bám vào thành tường, cảm giác như không thở nổi. Hiến cái gì? Máu? Tủy? Hay thứ gì khác? Tại sao phải giấu? Tại sao phải đánh đổi sức khỏe của mình? Tại sao lại vì người thanh niên kia? Tôi rời bệnh viện trong trạng thái hỗn loạn. Ngoài trời bắt đầu mưa,
Những giọt mưa nhỏ đập lên mái che lộp bộp. Người đi đường hối hả, xe cộ đông nghịt. Nhưng tôi chẳng còn nghe thấy gì nữa. Trong đầu chỉ còn một câu hỏi. Một câu hỏi khiến tôi lạnh người. Nếu Trang thật sự đang chuẩn bị hiến đi một phần cơ thể mình, thì người nằm trên giường bệnh kia rốt cuộc là ai? Tôi đã từng nghĩ điều đau đớn nhất trong một gia đình là bị phản bội. Nhưng càng sống lâu, tôi càng hiểu có những nỗi đau khác, âm thầm hơn nhưng nặng hơn rất nhiều. Đó là khi ta biết một người mình từng hiểu lầm đã âm thầm gánh những điều mà lẽ ra không phải gánh. Sau ngày ở bệnh viện, tôi không còn nhìn Trang như trước nữa. Nhưng tôi vẫn chưa hiểu tại sao. Tại sao con bé lại sẵn sàng hiến một phần cơ thể mình? Tại sao lại vì Tuấn? Và quan trọng nhất, tại sao phải giấu Khánh? Những câu hỏi ấy theo tôi về tận căn hộ, theo tôi vào giấc ngủ, theo tôi cả trong những bữa cơm gia đình. Tôi bắt đầu quan sát con dâu theo một cách khác, không còn để tìm lỗi, mà để tìm câu trả lời. Và rồi, tôi nhìn thấy những điều trước đây mình chưa từng nhìn thấy. Buổi sáng, khi cả nhà còn ngủ, Trang đã dậy, lặng lẽ chuẩn bị đồ ăn cho Bin, chuẩn bị cơm trưa cho Khánh, chuẩn bị cả phần ăn cho tôi. Sau đó mới vội vã đi làm. Buổi tối, khi mọi người đã nghỉ, con bé vẫn ngồi trước máy tính, làm thêm, nhận sổ sách ngoài giờ, nhập dữ liệu thuê, làm báo cáo thuê. Có hôm, tôi tỉnh dậy lúc 2 giờ sáng, đèn phòng khách vẫn sáng. Trang ngủ gục bên bàn làm việc, mắt kính còn nguyên trên mặt, tay vẫn cầm cây bút. Một người đang kiệt sức, nhưng vẫn cố đi tiếp. Nhìn cảnh ấy, tôi nhớ tới chính mình 30 năm trước. Ngày chồng tôi thất nghiệp, ngày con còn nhỏ, ngày tôi vừa đi dạy, vừa bán thêm ngoài chợ, vừa sợ không đủ tiền mua thuốc cho con. Lúc đó, tôi từng nghĩ mình là người phụ nữ khổ nhất thế gian. Bây giờ nhìn Trang, tôi mới biết mỗi thế hệ đều có cuộc chiến riêng, chỉ là người ngoài không nhìn thấy. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Một tuần sau, sự thật đầu tiên bắt đầu lộ ra. Không phải từ Trang, mà từ một cuộc điện thoại. Hôm đó, Khánh đi công trình, Trang đi làm. Tôi ở nhà trông Bin. Khoảng 3 giờ chiều, điện thoại bàn đổ chuông. Tôi bắt máy. Đầu dây bên kia là giọng một người phụ nữ lớn tuổi, khàn, yếu và rất mệt. Tôi tìm Trang. Con bé chưa về. Tôi đáp. Người phụ nữ im lặng vài giây, rồi hỏi. Bác là mẹ chồng của Trang phải không? Tôi hơi ngạc nhiên. Dạ. Một khoảng lặng kéo dài. Sau đó, tôi nghe thấy tiếng thở dài. Rất sâu, rất nặng. Giống như một người đã giữ điều gì đó trong lòng quá lâu. Cuối cùng bà nói. Tôi xin lỗi. Tôi sững người. Xin lỗi chuyện gì? Đầu dây bên kia bật khóc. Tiếng khóc rất nhỏ, nhưng khiến tôi nổi da gà. Tôi xin lỗi vì đã làm khổ con bé. Tôi ngồi xuống ghế, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Người phụ nữ ấy nghẹt ngào. Nó đáng lẽ không phải gánh nhiều như vậy. Tim tôi bắt đầu đập nhanh. Tôi chưa hiểu. Lần này, người phụ nữ không trả lời ngay. Bà khóc thêm một lúc, rồi mới nói. Một câu khiến tôi bất động. Tuấn là em trai của Trang. Tôi chết lặng. Em trai? Tôi tưởng mình nghe nhầm. Tôi đứng dậy, rồi lại ngồi xuống. Cả người như không còn cảm giác. Em trai? Người thanh niên ấy là em trai của Trang? Không phải nhân tình, không phải người yêu, không phải điều tôi từng nghi ngờ suốt nhiều tháng.
mà là em trai. Một cảm giác xấu hổ chạy dọc sống lưng. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Người phụ nữ tiếp tục kể, và mỗi câu bà nói ra đều khiến tim tôi nặng thêm. Hóa ra Trang không phải con ruột. Năm 10 tuổi, bố mẹ ruột của con bé mất trong một vụ tai nạn. Không còn người thân, không còn nơi nương tựa. Chính gia đình này đã nhận nuôi ăn, nuôi học cho tới khi trưởng thành. Tôi ngồi lặng, không nói được gì. Người phụ nữ ấy khóc. Nó chưa từng gọi tôi là mẹ nuôi. Nó chỉ gọi là mẹ. Suốt hơn 20 năm. Tôi nhắm mắt, không hiểu sao sống mũi cay xè. Bà kể tiếp, ngày Trang đỗ đại học, nhà không có tiền. Chính bố của Tuấn bán chiếc xe máy duy nhất để cho con bé nhập học. Ngày ra trường, có lương, khoản tiền đầu tiên Trang gửi về quê, không giữ lại đồng nào. Ngày lấy chồng, con bé vẫn âm thầm chu cấp cho bố mẹ, nhưng chưa từng kể với ai, bởi nó không muốn ai nghĩ mình đang trả ơn. Đối với nó, đó là gia đình thật sự. Tôi ngồi bất động, bởi lúc ấy tôi nhớ lại tất cả. Những cuộc gọi lúc nửa đêm, những khoản chuyển khoản, những lần vội vã chạy đi, những giọt nước mắt ngoài ban công, những món đồ bị bán đi. Tất cả bỗng có lời giải thích, nhưng lời giải thích ấy lại khiến tôi đau hơn, bởi nó chứng minh một điều: tôi đã sai rất nhiều, sai suốt nhiều tháng. Tối hôm đó, Trang về nhà, mặt vẫn mệt mỏi như mọi ngày. Tôi nhìn con bé, lần đầu tiên thấy trong đó không phải sự bí ẩn, mà là sự cô đơn. Một người đang cố giữ cho mọi thứ không sụp đổ. Một mình, hoàn toàn một mình. Tôi muốn nói, muốn hỏi, muốn xin lỗi, nhưng rồi không làm được. Bởi đúng lúc ấy, điện thoại của Trang rung lên. Con bé nhìn màn hình, mặt lập tức tái đi. Tôi chưa từng thấy ánh mắt nào hoảng hốt như vậy. Nó đứng bật dậy, làm đổ cả ghế. Con ra ngoài một lát. Khánh ngẩng lên. Chuyện gì? Trang không trả lời, chỉ cầm túi và lao ra khỏi nhà. Cánh cửa vừa đóng, điện thoại của con bé để quên trên bàn. Màn hình vẫn sáng. Một tin nhắn hiện rõ. Tôi không cố nhìn, nhưng vẫn thấy. Chỉ một dòng thôi, và đủ khiến tim tôi lạnh buốt. Bệnh nhân Lê Văn Tuấn vừa chuyển sang tình trạng nguy kịch. Có những cuộc gọi, chỉ cần nhìn thấy, người ta đã biết cuộc đời mình sắp thay đổi. Tin nhắn từ bệnh viện hôm đó là như vậy. Bệnh nhân Lê Văn Tuấn vừa chuyển sang tình trạng nguy kịch. Tôi đứng chết lặng bên bàn ăn. Điện thoại của Trang vẫn sáng. Dòng chữ ấy vẫn còn nguyên, như một nhát dao ghim giữa căn phòng. Lần đầu tiên, tôi không nghĩ tới mình, không nghĩ tới Khánh, không nghĩ tới những nghi ngờ đã qua. Tôi chỉ nghĩ tới Trang và câu hỏi: một người phụ nữ phải đau đến mức nào mới chọn gánh tất cả một mình? Khoảng hơn 1 tiếng sau, Khánh nhận được cuộc gọi. Tôi không biết ai gọi, chỉ thấy gương mặt nó thay đổi rất nhanh, từ ngạc nhiên sang căng thẳng, rồi tái đi. Nó nhìn tôi. Con ra ngoài một lát. Tôi biết, nó cũng đang đi tới bệnh viện. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy sự thật sắp không giấu được nữa. Ngoài trời, mưa Hà Nội rơi lất phất. Những giọt nước đọng trên lan can ban công. Tôi bế Bin, đứng nhìn thành phố lên đèn. Bỗng nhớ tới lần đầu tiên mình gặp Trang. Con bé gầy, ít nói, lúc nào cũng vội. Tôi từng nghĩ đó là lạnh lùng. Bây giờ mới hiểu, có lẽ nó chỉ đang quá mệt. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau?
Đêm đó, gần 10 giờ, Khánh mới trở về. Một mình. Tôi vừa nhìn đã biết có chuyện. Mắt đỏ, áo nhăn, tóc ướt vì mưa. Nó ngồi xuống ghế, rất lâu không nói gì. Tôi cũng không hỏi. Hai mẹ con ngồi trong im lặng. Cuối cùng, Khánh lên tiếng. Mẹ. Tôi nhìn con. Giọng nó nghẹn lại. Con thấy mình vô dụng quá. Tôi sững người. Đã lâu lắm rồi tôi mới nghe Khánh nói như vậy. Từ nhỏ, nó luôn là đứa mạnh mẽ, luôn là người gánh vác, luôn là người chăm lo cho người khác. Nhưng hôm nay, nó giống như một đứa trẻ, mệt mỏi, bất lực và tổn thương. Tôi khẽ hỏi, chuyện gì xảy ra rồi? Khánh cúi đầu, hai tay đan chặt vào nhau. Mẹ có biết không, suốt gần 1 năm nay, Trang làm thêm 3 công việc. Tôi im lặng. Nó tiếp tục. Ban ngày làm công ty, tối nhận sổ sách, cuối tuần dạy thêm kế toán online. Mà con không biết. Mỗi câu nói ra, giọng nó càng nghẹn hơn. Con cứ nghĩ mình là người lo cho gia đình. Hóa ra vợ con đang lo cho tất cả. Tôi nhìn con trai, lòng nặng trĩu. Bởi tôi hiểu cảm giác đó. Cảm giác phát hiện người mình yêu đang chịu đựng một mình mà mình không hề hay biết. Khánh cười, một nụ cười rất buồn. Con còn từng giận cô ấy. Con từng nghi ngờ. Con đúng là thằng tệ. Tôi muốn nói gì đó, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Bởi tôi cũng từng làm điều tương tự. Có khác gì đâu. Ngày hôm sau, lần đầu tiên kể từ khi lên Hà Nội, tôi chủ động tới bệnh viện. Không đi theo, không lén lút. Tôi tới thẳng. Bởi tôi biết mình không thể tiếp tục giả vờ không biết nữa. Hành lang bệnh viện vẫn trắng lạnh. Mùi thuốc sát trùng vẫn khiến người ta nghẹt thở. Khi tôi tới nơi, Trang đang ngồi ngoài phòng hồi sức. Một mình, cúi đầu, hai tay ôm chiếc cốc giấy đã nguội lạnh. Con bé gầy đi thấy rõ. Mới chỉ vài tuần, nhưng như già đi vài tuổi. Tôi bước tới. Trang ngẩng lên, thoáng giật mình. Mẹ! Tôi ngồi xuống cạnh, không nói gì. Con bé cũng không nói. Giữa chúng tôi là khoảng lặng rất dài. Một khoảng lặng chất chứa quá nhiều điều chưa nói. Cuối cùng, tôi hỏi. Em con sao rồi? Lần đầu tiên, tôi gọi Tuấn là em của nó. Không phải người thanh niên kia, không phải cậu ta, mà là em. Tôi nhìn thấy mắt Trang đỏ lên ngay lập tức. Nó cúi đầu, vẫn đang theo dõi, giọng khàn đặc. Có lẽ đã khóc quá nhiều. Tôi gật đầu, không biết nói gì thêm. Một lúc sau, Trang bất ngờ hỏi. Mẹ có thất vọng về con không? Câu hỏi ấy làm tim tôi thắt lại. Tôi quay sang nhìn. Con bé không nhìn tôi, chỉ nhìn xuống đôi bàn tay mình. Những ngón tay gầy guộc, nứt nẻ, mệt mỏi, giống như chủ nhân của chúng. Tôi không trả lời ngay, bởi tôi nhớ lại rất nhiều chuyện. Những lần nghi ngờ, những lần lạnh nhạt, những lần cố tình giữ khoảng cách. Nếu có ai phải thất vọng, có lẽ là Trang, không phải tôi. Nhưng trước khi tôi kịp nói, một bác sĩ từ trong bước ra. Ông nhìn quanh rồi gọi. Người nhà bệnh nhân Tuấn. Chàng lập tức đứng dậy, tôi cũng theo phản xạ đứng lên. Người bác sĩ nhìn hồ sơ, giọng rất nghiêm túc. Chúng tôi cần quyết định sớm, thời gian không còn nhiều. Tôi nhìn thấy mặt Trang trắng bệch. Con bé gật đầu, nhưng bàn tay đang run. Rất rõ. Người bác sĩ tiếp tục. Nếu muốn tiến hành,
phải hoàn tất toàn bộ xét nghiệm trong thời gian ngắn nhất. Tôi thấy Trang nhắm mắt rất lâu, như đang lấy hết can đảm, rồi mới đáp: "Vâng." Khi bác sĩ đi khỏi, tôi quay sang nhìn con bé. Một câu hỏi bật ra khỏi miệng trước cả khi tôi kịp nghĩ. "Con sợ không?" Lần đầu tiên, Trang không có mạnh mẽ nữa, không cười, không giấu, không nói mình ổn. Con bé chỉ gật đầu, rồi nước mắt rơi xuống. "Tất nhiên là con sợ." Tôi chết lặng. Đó là câu trả lời chân thật nhất tôi từng nghe từ con dâu. Không phải người hùng, không phải người phụ nữ hoàn hảo, không phải người lúc nào cũng hy sinh. Chỉ là một người bình thường, một người mẹ, một người vợ, một người chị, đang sợ hãi nhưng vẫn bước tiếp. Và chính khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra điều đau lòng nhất. Suốt gần 1 năm, không ai hỏi con bé câu đó. Không ai hỏi: "Con sợ không?" Không ai hỏi: "Con có ổn không?" Không ai hỏi: "Con đang gánh điều gì?" Ai cũng nhìn vào sự mạnh mẽ của Trang và nghĩ rằng nó không cần được đỡ lấy. Nhưng có lẽ người mạnh mẽ nhất lại là người cần được ôm nhất. Khi tôi chuẩn bị ra về, một y tá đi ngang đưa cho Trang một tập hồ sơ, vô tình làm rơi một tờ giấy. Tôi cúi xuống nhặt giúp. Chỉ trong khoảnh khắc, tôi nhìn thấy một dòng chữ, một dòng thôi, nhưng đủ khiến chân tôi mềm nhũn. Dự kiến ghép thận. Ghép thận. Tôi đứng chết lặng. Mọi mảnh ghép cuối cùng cũng bắt đầu khớp lại. Người hiến là Trang. Người nhận là Tuấn. Con dâu tôi đang chuẩn bị đánh đổi một phần cơ thể mình để cứu em trai. Và điều khiến tôi đau nhất không phải chuyện đó, mà là điều tiếp theo. Bởi ở cuối tờ hồ sơ có một ghi chú viết tay rất nhỏ, nhưng tôi vẫn đọc được. Gia đình người hiến chưa được thông báo. Có những bí mật khi còn bị che giấu, chúng làm người ta đau. Nhưng khi bị phơi bày, chúng lại làm người ta đau theo một cách khác. Sau ngày nhìn thấy dòng chữ dự kiến ghép thận, tôi biết thời gian giấu giếm đã gần hết. Không ai có thể mang một bí mật lớn như vậy mãi được. Đặc biệt là khi sự sống của một người đang được đếm bằng ngày, thậm chí bằng giờ. Tối hôm đó, căn hộ tầng 15 yên tĩnh lạ thường. Bin đã ngủ. Ngoài ban công, mưa phùn lất phất. Những giọt nước đọng trên lan can phản chiếu ánh đèn thành phố. Khánh ngồi ở bàn ăn, Trang ngồi đối diện. Hai người cách nhau chưa đầy 1 mét. Nhưng tôi cảm giác như họ đang đứng ở hai đầu một con đường, rất xa, rất cô đơn. Tôi đang dọn bếp, nhưng không hiểu sao, tôi biết đêm nay sẽ có chuyện. Và rồi chuyện đó thật sự xảy ra. Khánh đặt điện thoại xuống bàn, đẩy về phía Trang. Màn hình sáng lên, là lịch sử chuyển khoản, là những khoản tiền, là những giao dịch suốt nhiều tháng, là cái tên mà bây giờ cả hai đều đã biết: Lê Văn Tuấn. Giọng Khánh rất bình tĩnh đến đáng sợ. Em định giấu anh tới bao giờ? Trang cúi đầu, không trả lời. Khánh hỏi lại, chậm hơn, nhưng đau hơn. Em định giấu anh tới khi nằm trên bàn mổ luôn sao? Tôi thấy bàn tay con dâu run lên, rất khẽ, nhưng tôi nhìn thấy. Không khí trong căn hộ như đông cứng. Tiếng đồng hồ treo tường, tiếng tủ lạnh, tiếng mưa ngoài cửa kính. Tất cả bỗng trở nên rõ ràng đến lạ. Cuối cùng, Trang lên tiếng. Em xin lỗi. Khánh bật cười, một nụ cười khiến tôi đau lòng. Em lúc nào cũng xin lỗi, nhưng em chưa bao giờ cho anh cơ hội được ở cạnh em.
Câu nói ấy làm cả căn phòng lặng đi. Bởi đó không phải lời trách móc. Đó là một vết thương. Một vết thương âm thầm kéo dài suốt nhiều tháng. Khánh nhìn vợ, mắt đỏ hoe. Anh là chồng em, hay chỉ là người sống cùng nhà? Trang ngẩng lên, nước mắt đã đầy trong mắt, nhưng con bé vẫn cố kìm lại. Em không muốn anh phải lo. Anh không muốn lo sao? Khánh hỏi ngay. Lần đầu tiên tôi thấy nó mất bình tĩnh. Hay em tự quyết định thay anh? Trang im lặng. Tôi hiểu cảm giác ấy, bởi rất nhiều phụ nữ chọn chịu đựng vì nghĩ mình đang bảo vệ người khác. Nhưng đôi khi, sự im lặng cũng là một loại tổn thương. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau. Khánh đứng dậy, đi ra ban công. Tôi tưởng câu chuyện kết thúc. Nhưng vài phút sau, nó quay lại, đặt trước mặt Trang một tập giấy. Là hồ sơ vay ngân hàng, là hợp đồng thế chấp, là bảng sao kê tài khoản. Giọng nó nghẹn lại. Em nghĩ chỉ mình em đang cố gắng sao? Trang chết lặng. Khánh tiếp tục. Anh đã thế chấp chiếc xe. Anh đã vay thêm. Anh nhận công trình ở tỉnh. Anh làm thêm cuối tuần. Nhưng em không biết. Tôi nhìn con trai và lần đầu tiên hiểu. Hóa ra không chỉ Trang giấu, Khánh cũng giấu. Mỗi người đều đang cố bảo vệ gia đình theo cách riêng. Nhưng càng bảo vệ, họ càng xa nhau. Đó mới là bi kịch. Trang bật khóc. Lần này không còn cố giữ nữa. Em biết. Giọng con bé vỡ ra. Chính vì biết nên em mới không dám nói. Em biết anh đang áp lực. Em biết anh đang gánh nợ. Em biết anh đang cố. Em không muốn anh phải lựa chọn giữa em và em trai em. Câu nói ấy khiến tôi lạnh người. Ôi, đó chính là nút thắt của toàn bộ câu chuyện. Lựa chọn. Nếu là Khánh, nó sẽ làm gì? Nếu cứu Tuấn, người vợ mình yêu có thể bị ảnh hưởng sức khỏe cả đời. Nếu không cứu, người em của vợ có thể mất mạng. Đó là câu hỏi không có đáp án đúng. Chỉ có những mất mát khác nhau. Một lúc lâu, không ai nói gì. Rồi, bất ngờ, Khánh quỳ xuống trước mặt vợ. Tôi chưa từng thấy con trai mình làm như vậy. Trang cũng sững sờ. Khánh nắm lấy hai bàn tay gầy guộc của vợ. Giọng nghẹn lại. Anh không sợ mất tiền. Anh không sợ nợ. Anh không sợ phải làm lại từ đầu. Nó dừng lại. Nước mắt rơi xuống. Anh chỉ sợ mất em. Cả căn phòng im phăng phắc. Tôi quay mặt đi, nhưng vẫn nghe thấy tiếng khóc của Trang. Tiếng khóc của người đã gồng mình quá lâu. Rồi lần đầu tiên tôi thấy con trai mình khóc. Không phải khóc như trẻ con, không phải khóc thành tiếng, mà là kiểu nước mắt cứ lặng lẽ chảy. Người đàn ông 35 tuổi, người bố, người chồng, người luôn cố tỏ ra mạnh mẽ, đang khóc. Bởi lần đầu tiên, nó nhận ra người phụ nữ bên cạnh đã đau đến mức nào. Đêm đó, sau khi mọi người ngủ, tôi ngồi một mình ngoài ban công, mở chiếc hộp cơm inox. Bên trong vẫn là số tiền tôi mang từ quê lên. Tiền dưỡng già, tiền dành dụm, tiền phòng khi đau ốm. Tôi lấy từng tờ tiền ra, đếm lại, rồi lại cất vào, rồi lại lấy ra. Trong đầu chỉ có một suy nghĩ. Nếu Tuấn là con trai tôi,
tôi sẽ làm gì? Nếu Trang là con gái tôi sẽ làm gì? Tôi không tìm được câu trả lời. Nhưng tôi biết mình không thể tiếp tục đứng ngoài nữa. Sáng hôm sau, tôi mang chiếc hộp cơm inox xuống bếp, đặt lên bàn. Đúng lúc Trang bước ra, con bé nhìn tôi, rồi nhìn chiếc hộp, không hiểu chuyện gì. Tôi đẩy nó về phía con bé. Con cầm đi. Trang giật mình. Mẹ! Trong này không nhiều, 80 mấy triệu thôi. Con bé lập tức lắc đầu. Con không nhận. Tôi cười. Một nụ cười mà chính tôi cũng thấy cay nơi khóe mắt. Ngày xưa, Khánh đi đại học, mẹ cũng lấy tiền dưỡng giả ra. Bây giờ, đến lượt con. Trang bật khóc, ôm mặt, khóc như một đứa trẻ. Tôi ngồi im, không dỗ, không khuyên, bởi có những giọt nước mắt phải được chảy ra mới có thể chữa lành. Nhưng đúng lúc ấy, điện thoại của Trang rung lên. Con bé nhìn màn hình, mặt lập tức trắng bệch. Tôi thấy bàn tay nó run lên. Chiếc điện thoại rơi xuống nền gạch. Âm thanh vang lên rất khô. Cả tôi và Khánh cùng đứng bật dậy. Trang nhìn chúng tôi, môi run run. Mất vài giây mới nói được thành lời. Bác sĩ gọi. Không khí như ngừng lại. Con bé nghẹn lại, rồi bật khóc. Thận của em không còn phù hợp nữa. Tôi chết lặng. Khánh chết lặng. Cả căn hộ chết lặng. Người hiến duy nhất, người hy vọng cuối cùng, vừa bị loại. Và điều đó có nghĩa là Tuấn có thể không còn cơ hội nào nữa. Người ta thường nghĩ điều khó nhất trong cuộc đời là kiếm tiền, là nuôi con, là chống chọi với bệnh tật. Nhưng đến tuổi này, tôi mới hiểu. Điều khó nhất là phải lựa chọn. Lựa chọn giữa điều mình muốn giữ lại và điều mình buộc phải buông ra. Sau cuộc gọi từ bệnh viện, căn hộ tầng 15 chìm trong im lặng. Không ai nói gì. Trang ngồi bất động trên ghế, hai tay ôm mặt. Khánh đứng bên cửa sổ, nhìn xuống dòng xe dưới đường. Còn tôi chỉ nhìn chiếc hộp cơm inox trước mặt. Chiếc hộp đã theo mình hơn 20 năm. Chiếc hộp từng cất học phí cho Khánh, từng cất tiền thuốc cho chồng, từng cất những đồng lương ít ỏi của một cô giáo làng. Và giờ đây, nó nằm trên bàn, lặng lẽ như một người chứng kiến. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Lần này, câu hỏi ấy không còn dành cho Trang nữa, mà dành cho chính tôi. Bởi tôi nhận ra, suốt thời gian qua, tôi chỉ nhìn thấy những gì con dâu giấu, mà quên nhìn xem mình cũng đang giấu điều gì. Đêm hôm đó, tôi gần như không ngủ. Khoảng 3 giờ sáng, tôi ngồi một mình trong bếp, không bật đèn, chỉ có ánh sáng từ những tòa nhà bên ngoài hắt vào. Tôi mở chiếc hộp cơm inox, lấy tất cả tiền bên trong ra, rồi nhấc lớp giấy báo cũ dưới đáy hộp. Bên dưới vẫn còn một thứ mà hơn 20 năm qua không ai biết. Ngay cả Khánh, ngay cả ông Phúc cũng không biết. Đó là một cuốn sổ tiết kiệm. Tên người đứng trên đó không phải tôi, mà là Khánh. Tôi cầm cuốn sổ lên, bàn tay run nhẹ, những ký ức cũ lần lượt trở về. Ngày chồng tôi bị tai nạn lao động, ngày gia đình không còn đồng nào trong nhà, ngày tôi phải bán chiếc xe đạp duy nhất để trả viện phí, ngày Khánh thi đại học, ngày tôi sợ mình không đủ khả năng nuôi con. Chính từ những ngày đó, tôi bắt đầu để dành,
mỗi tháng một ít, 500.000, 1 triệu, 2 triệu, có tháng không có gì, có tháng chỉ vài trăm, nhưng tôi vẫn giữ. Tôi luôn nghĩ, sau này nếu mình không còn, đây sẽ là điểm tựa cuối cùng cho con trai. Tôi đã giữ lời hứa ấy hơn 20 năm. Nhưng bây giờ, lần đầu tiên, tôi tự hỏi liệu có phải mình đang giữ quá chặt. Sáng hôm sau, tôi ra ngân hàng, một mình. Khi nhân viên đọc số dư, chính tôi cũng bất ngờ. Nó nhiều hơn tôi nhớ, nhiều hơn rất nhiều, đủ để thay đổi một số phận. Tôi cầm cuốn sổ, ngồi rất lâu trên chiếc ghế trước ngân hàng. Người qua lại tấp nập, xe cộ đông đúc. Nhưng tôi chỉ nghĩ tới một câu hỏi. Nếu người nằm trong bệnh viện là Khánh, tôi sẽ làm gì? Tôi biết câu trả lời. Tôi sẽ bán tất cả. Tôi sẽ làm mọi thứ. Tôi sẽ không do dự. Vậy thì Tuấn có khác gì? Cậu ấy không phải con tôi, nhưng là em của người đang gọi tôi là mẹ. Và chính gia đình ấy đã nuôi lớn người con dâu mà hôm nay tôi mới thật sự hiểu. Buổi chiều, tôi trở về nhà, đặt cuốn sổ lên bàn, trước mặt Khánh và Trang. Hai đứa đều ngơ ngác. Tôi đẩy nó về phía họ. Đây là tiền mẹ để dành cho Khánh. Khánh giật mình. Mẹ... Tôi ngắt lời. Ngày xưa mẹ giữ vì sợ nghèo, sợ bệnh, sợ tuổi già. Nhưng bây giờ mẹ thấy mẹ sợ hối hận hơn. Căn phòng im lặng. Tôi quay sang Trang. Con bé đã khóc từ lúc nào? Mẹ không cứu Tuấn. Tôi nói. Mẹ đang cứu điều mà con đã cố giữ suốt thời gian qua. Gia đình. Trang bật khóc. Lần này không còn cố kìm nữa. Con bé quỳ xuống, nắm lấy tay tôi, run lên từng đợt. Mẹ. Đó là lần đầu tiên tôi nghe hai tiếng ấy không còn khoảng cách, không còn xã giao, không còn khách sáo, chỉ còn tình cảm. Nhưng đúng lúc ấy, điện thoại của Khánh đổ chuông, là bệnh viện. Tôi nhìn thấy gương mặt con trai thay đổi rất nhanh, từ hy vọng sang căng thẳng, rồi chết lặng. Khi cuộc gọi kết thúc, nó đứng yên rất lâu, không ai dám hỏi. Cuối cùng, Khánh mới nói, giọng khàn đặc. Tuấn vừa tỉnh. Tôi thở phào. Nhưng ngay sau đó, câu tiếp theo khiến cả căn phòng lặng đi. Và cậu ấy từ chối ghép. Chàng đứng bật dậy. Sao cơ? Khánh gật đầu, mắt đỏ hoe. Nó nói sẽ không nhận thận của chị, không nhận bất kỳ ai trong gia đình. Tôi cảm thấy tim mình thắt lại. Bao nhiêu tháng hy sinh, bao nhiêu tháng chạy vậy, bao nhiêu nước mắt. Vậy mà, người cần được cứu lại từ chối sống. Tối hôm đó, Trang tới bệnh viện, Khánh đi cùng. Tôi ở nhà trông bin, nhưng cả đêm không ngủ. Khoảng gần 12 giờ, điện thoại của tôi rung lên. Là Trang. Tôi bắt máy. Đầu dây bên kia rất yên. Yên tới mức tôi chỉ nghe thấy tiếng máy theo dõi nhịp tim. Tít, tít, tít. Rồi giọng con bé vang lên, nghẹn lại. Mẹ. Tôi siết chặt điện thoại. Dạ. Một khoảng lặng rất dài. Sau đó, Trang bật khóc. Khóc lớn lần đầu tiên kể từ ngày tôi biết nó. Tuấn đưa cho con một lá thư. Tim tôi đập mạnh. Lá thư gì? Con bé không trả lời ngay. Phía bên kia chỉ còn tiếng nấc. Rồi cuối cùng, tôi nghe được một câu. Một câu khiến tôi lạnh người. Mẹ. Nó viết thư tuyệt mệnh từ 3 tháng trước.
Có những lá thư không được viết để gửi đi, mà được viết để chuẩn bị cho sự ra đi. Đêm ấy, tôi ngồi trên chiếc ghế nhựa ngoài hành lang bệnh viện, hai tay ôm chặt điện thoại, nghe tiếng nức của Trang ở đầu dây bên kia. Và lần đầu tiên, tôi thấy mình thật sự sợ. Không phải sợ bệnh tật, không phải sợ tuổi già, mà sợ một người trẻ tuổi lại chuẩn bị sẵn cho cái chết của mình. Mẹ, giọng Trang run lên. Nó viết thư từ 3 tháng trước. Tôi nhắm mắt. 3 tháng, tức là khi cả gia đình còn chưa biết chuyện, khi Khánh vẫn đi làm mỗi ngày, khi tôi vẫn nghi ngờ con dâu, khi Bin còn vô tư tập gọi từng tiếng bà, thì ở đâu đó, một cậu thanh niên 27 tuổi đã lặng lẽ viết thư tuyệt mệnh. Tôi không nói được gì, chỉ nghe Trang đọc, giọng nghẹn lại từng đoạn. Chị, nếu chị đang đọc lá thư này, chắc là em không còn ở đây nữa. Tiếng khóc bật ra từ phía bên kia. Tôi siết chặt điện thoại. Cả hành lang bệnh viện im lặng, chỉ còn tiếng máy lạnh và tiếng bước chân xa xa. Trang tiếp tục đọc. Em biết chị sẽ cố cứu em, nhưng em không muốn chị phải đánh đổi cuộc đời mình. Em không muốn Bin lớn lên với một người mẹ mang di chứng cả đời. Em không muốn anh Khánh phải sống trong cảm giác đã mất đi người vợ mình yêu. Tôi quay mặt đi. Nước mắt chảy xuống lúc nào không biết. Bởi những dòng chữ ấy không giống của một người đang nghĩ cho bản thân, mà giống một người đang cố bảo vệ những người mình yêu, ngay cả khi bản thân đang ở sát mép vực. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Lần này, tôi không nghĩ tới Trang, không nghĩ tới Tuấn. Tôi nghĩ tới chính mình. Suốt 14 tháng, tôi sống cùng con dâu, ăn chung một mâm cơm, ngủ chung một mái nhà, nghe tiếng bước chân của nó mỗi sáng, nghe tiếng nó dỗ con mỗi tối. Nhưng tôi chưa từng thật sự nhìn thấy con bé. Tôi chỉ nhìn bằng định kiến, bằng nghi ngờ, bằng những điều mình tưởng là đúng. Hóa ra, người cần được cứu nhất trong câu chuyện này là tôi, là cách tôi nhìn người khác, là những bức tường vô hình tôi dựng lên. 3 ngày sau, một điều kỳ diệu xảy ra. Không phải phép màu, không phải cổ tích, mà là điều rất đời. Bệnh viện thông báo có một ca hiến tạng sau chết não phù hợp sơ bộ, nhưng vẫn phải chờ xét nghiệm chéo lần cuối. Không phải từ Trang, không phải từ gia đình, mà từ danh sách hiến tạng quốc gia. Ngày nhận được tin, cả nhà gần như không ai tin nổi. Khánh ôm mặt, khóc. Trang ngồi sụp xuống hành lang, khóc. Tôi cũng khóc. Ngay cả bác sĩ cũng thở phào. Nhưng điều làm tôi nhớ nhất lại không phải khoảnh khắc ấy, mà là lúc Tuấn tỉnh lại sau ca ghép. Cậu ấy rất yếu, gầy, xanh xao, nhưng vẫn cố cười. Khi nhìn thấy tôi, Tuấn khẽ gọi, "Bác." Tôi bước tới, nắm lấy bàn tay lạnh ngắt ấy. Lần đầu tiên, tôi không còn nhìn cậu như người xa lạ, mà như một đứa trẻ trong gia đình. Tôi hỏi, "Sao con không nói sớm?" Tuấn cười rất khẽ. "Bác Hạnh, chị Trang đã gánh đủ rồi. Con không muốn chị ấy mất thêm sức khỏe, mất thêm tiền bạc, mất thêm cả bình yên trong gia đình vì con nữa." Một câu nói đơn giản, nhưng khiến tôi nghẹn lại. Bởi rất nhiều người trong chúng ta cũng vậy. Luôn nghĩ rằng yêu thương là tự gánh lấy tất cả. Trong khi đôi khi, yêu thương cũng là cho người khác cơ hội được cùng gánh. 2 tháng sau, Tuấn xuất viện. Sức khỏe hồi phục chậm, nhưng ổn định. Khánh đưa cả gia đình về quê thăm ông Phúc. Đó là lần đầu tiên, từ ngày lên Hà Nội, tôi thấy căn nhà nhỏ của mình đông đủ đến thế.
tiếng trẻ con chạy ngoài sân, tiếng bát đũa trong bếp, tiếng ông Phúc cười, tiếng chó sủa ngoài cổng. Những âm thanh bình thường mà trước đây tôi từng cho là hiển nhiên. Chiều hôm ấy, tôi ngồi dưới gốc bưởi, nhìn Trang đang đuổi theo Bin ngoài sân. Con bé cười. Lâu lắm rồi tôi mới thấy nó cười như vậy. Không gượng gạo, không mệt mỏi, không giấu điều gì, chỉ đơn giản là vui. Tôi bỗng nhớ tới ngày đầu tiên lên Hà Nội, nhớ tới những nghi ngờ, nhớ tới những lần im lặng, nhớ tới những ánh nhìn đầy khoảng cách, và thấy xấu hổ, thật sự xấu hổ. Đến tối, trước khi về lại Hà Nội, tôi gọi Trang vào phòng, lấy chiếc hộp cơm inox ra. Con bé bật cười. Con tưởng mẹ vẫn giữ nó. Tôi gật đầu. Giữ, nhưng giờ mẹ muốn cho con. Trang ngơ ngác. Mẹ. Tôi đặt chiếc hộp vào tay con bé. Bên trong không còn tiền, không còn sổ tiết kiệm, chỉ còn một mảnh giấy nhỏ. Con bé mở ra, nhìn, rồi bật khóc. Trên đó chỉ có một dòng chữ, rất ngắn, nhưng là điều tôi mất 14 tháng mới học được. Mẹ xin lỗi vì đã không nhìn thấy con sớm hơn. Trang ôm lấy tôi, khóc như một đứa trẻ. Còn tôi, lần đầu tiên, ôm con bé như ôm chính con gái mình. Mùa thu năm đó, tôi trở về quê, không còn ở Hà Nội nữa. Buổi sáng lên xe, Trang lại đưa cho tôi chiếc hộp cơm inox. Chiếc hộp đã đi qua gần hết câu chuyện này. Tôi bật cười. Con giữ đi. Trang lắc đầu. Không, giờ nó là của mẹ. Tụi con chỉ mượn thôi. Tôi ôm chiếc hộp vào lòng, nhìn con dâu, nhìn con trai, nhìn cháu nội, rồi nhìn thành phố phía sau lưng họ. Bất giác nhớ tới câu hỏi đã theo mình suốt hành trình. Có khi nào chúng ta sống cùng một mái nhà rất lâu, nhưng chưa từng thật sự nhìn thấy nhau? Bây giờ, tôi đã có câu trả lời. Có. Và điều đáng tiếc nhất không phải là đã từng không nhìn thấy, mà là không chịu mở lòng để nhìn. Chiếc xe bắt đầu lăn bánh. Tôi quay đầu nhìn lại, thấy Trang vẫn đứng đó, vẫy tay, mắt đỏ hoe, giống hệt ngày đầu tiên tiễn Khánh đi học đại học. Tôi biết, có những điều đã được chữa lành, có những điều sẽ không bao giờ trở lại như cũ, và cũng có những điều chúng ta phải mất rất lâu mới học được. Rằng một gia đình không được giữ bằng máu mủ, mà được giữ bằng những lần lựa chọn ở lại vì nhau. Chiếc hộp cơm inox nằm yên trên đùi tôi. Nắng chiều chiếu lên nắp hộp, lấp lánh. Giống như những ký ức vẫn còn ở đó, nhưng đã mang một ý nghĩa hoàn toàn khác.